Xin chào các bạn đã trở lại với kênh nghệ thuật sáng tạo. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm chiếc chậu hoa được làm từ những viên gạch bằng xốp và xi măng, nhìn rất đẹp mắt. Và sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn làm từ đầu cho đến hoàn chỉnh một chiếc chậu hoa đẹp. Xin mời các bạn hãy chú ý đón xem.
Và đây là chậu hoa đã được làm xong hoàn chỉnh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Các bạn nhớ hãy đăng ký kênh để nhận những video tiếp theo.